Làm cái clip chiếc Exciter này nha. Xe này biển số đâu đây? Tiếp tục em kế tiếp 47M1. Thì chiếc Exciter 47M1 này mình sẽ tiến hành làm hết cái phần máy, hạ máy xuống vô tay trên CNC sub bắp rồi nọ. Thì cái lồng ECS này á, theo mình thấy á, cái lồng ECS này thì còn xài được ok. Mình chỉ thay trái cốt thôi. Thì trái cốt là như thế nào? Là có nghĩa như trái piston này của mình á là đang là 6200. Mình có thể mua một trái piston 6201, 6202, 6203, 6204, 6205. Thì cái cự ly của trái piston nó có thể tới 05 là hết sức. Tại vì cái lớp kiến ceramic của nó mỏng rồi. Thì giống như anh em nào mà trái piston của mình bị lỏng á thì anh em cứ liên hệ cho mình hoặc là ghé trực tiếp mình. Piston nào mình cũng có sẵn hết để bán cho anh em về, để anh em khỏi phải mua cái lồng mới khi bị vũ cháy. Có nhiều anh em mà mình thấy nó xài 62 bị vũ cháy piston á, cái anh em mua trái mới 6200 về để vô nó cũng vũ nữa. Tại vì nguyên lý là cái lớp kiến của mình nó bị mòn rồi, cho nên mình phải mua cái trái piston cự ly to hơn một chút, để cái như thế nào để cho cái thể mình trái piston của mình nó êm hơn, nó không bị hư. Có điện thoại nữa. Alo, alo, nghe lộn rồi, bên anh làm chuyên về Exciter. Ok. Sau đây là mình quay lại cái clip này, mình sẽ hạ máy này xuống, thay tay dên CNC, mà đạn dên, cân dên chấm tích, mình cân qua lăng với cái tạ nồi luôn, thay bố nồi lá sắt, kiểm tra hết phần máy, đầu lồng luôn. Thì mình sẽ khi mình kiểm tra là hết cục máy, phần máy này xong mình sẽ lên cái bình xăng Coso. Thì xe đang đi bình xăng bông mai, thì mình chuyển hướng là mình sẽ đi bình xăng Coso để cái phần máy kiểm tra cho nó ok hơn. Thì cái vấn đề mà chiếc Exciter này thì thường mình hạ máy xuống là mình tự động mình thay sinh cam mới cho anh em. Sinh cam này gãy khúc rồi nè, anh em thấy không? Thấy gãy khúc không? Thì mấy cái sinh cam nào mà bị như vậy á, đa số là mình hạ máy là mình tự động thay sinh cam luôn. Tại vì khi mỗi lần thay sinh cam mình phải mở vô lăng ra thì nó rất là cực, cảo vô lăng rồi tùm lum hết. Mà khi mình đa số là những cái chiếc Exciter anh em làm máy ít khi nào anh em để ý tới cọng sinh cam mình để thay lắm. Thì mình chuyên gia, mình hạ máy xuống khi làm máy tay dên nào mình thay bạch đạn dên hết, chứ không phải là mình coi cái bạch đạn dên nào còn ok thì mình thay, còn không còn xài được thì mình không thay. Thì cái vấn đề anh em nên làm một máy không có bao nhiêu tiền cả, mình đừng ăn lời những mấy cái đó. Khi mà mình làm một cái phần máy mình ăn lời mấy cái đó thì nó nói chung là nó không có nhiêu tiền cả, mà nó hành mình nhiều khi hơn thì anh em ráp vô êm thì không nói, xui anh em ráp vô bị xào đúng cái bạch đạn đó mà anh em không biết nó bị giật anh em nữa. Cho nên khi mình làm cứ thay hết bên trong, giống như bạch đạn dên nè, thay một cặp sinh cam nè, rồi chẳng hạn như là cân vô lăng, tán xương nồi hay gì đó, chẳng hạn như đó là mình phải làm hết. Khi một phần máy mình làm hết như vậy á thì cái xe mình khi mình ráp lên cái nổ máy nó âm thanh nó sẽ êm hơn, nó không bị hành mình, nó không bị giật mình. Vì mỗi lần khi nó hành mình thì mình phải mở ra bung ra mình làm lại. Cái đó là cái vấn đề chú chốt là mình khi mình làm cục máy đã bảo hành khách đó, là đã bảo hành về cục máy đó, thì mình phải làm hết phần máy. Khi mà làm hết như vậy á, thì cái mình cảm thấy như cái bản thân mình làm cục máy vậy mình thấy yên tâm hơn khi khách vận hành. Thì bây giờ bắt đầu tiến hành mình sẽ rớt cái cục máy này xuống. Ok. Thì bắt đầu mình sẽ tiến hành cái phần máy này. Còn ở đây thì các kỹ thuật của mình bên trong đang vô cái phần 62 Zin Racing. Thì đang siết vô hay gì không? Nói ốc bô ra cho. Rồi, ok. Thì anh em nào mà có cần thì cứ liên hệ mình, số điện thoại là 0902 590 411. Địa chỉ là 122/12G Tạo Nguyên, phường 4, phường 1 nha anh em. Ok, thank you anh em đã xem ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Bye bye cả nhà.